Vô Ưu Hương, thánh địa huyền thoại và cũng là bí ẩn lớn nhất trong Mục Thần Ký, rốt cuộc đang ẩn giấu ở cõi hư vô nào? Tại sao một tồn tại tối cao như Udo Phủ Quân lại dám khẳng định chắc nịch rằng đám người thôn trưởng có đi mòn gót chân, cả đời này cũng vĩnh viễn không thể chạm tới? Nếu bạn đang trông chờ câu trả lời từ bản hoạt hình thì có một sự thật cực kỳ tàn khốc, chúng ta đang đứng trước một cuộc marathon thử thách lòng kiên nhẫn. Hiện tại, mạch phim mới chỉ dừng lại ở khoảng 300 chương của tiểu thuyết, trong khi đó, phải đợi đến tận 1000 chương thì gót chân của Tần Mục mới chính thức đặt lên mảnh đất Vô Ưu Hương. Hãy cùng mình làm một phép tính đơn giản, với tốc độ rùa bò 3 chương mỗi tập như hiện nay, chúng ta sẽ cần thêm ít nhất 234 tập phim nữa. Đồng nghĩa với việc, ngay cả khi nhà đài hoạt động hết công suất, chiếu xuyên ngày đêm, không nghỉ một tuần nào, bạn vẫn phải bạc tóc chờ đợi thêm hơn 4 năm ròng rã. Nhưng ai mà chờ nổi đến thế, hôm nay, kênh YouTube Review 5 phút Pro sẽ phá lệ, vượt rào thời gian để cùng các đạo hữu bóc tách bí mật động trời về tung tích thực sự của Vô Ưu Hương ngay bây giờ. Để chiều lòng các fan đông hua chưa đọc truyện, một số chi tiết sẽ được mình tinh giản và mềm hóa cho dễ tiếp cận nhất. Các đạo hữu truyện chữ Uyên Bác nếu có ghé qua, xin hãy giơ cao đánh khẽ và góp ý nhẹ nhàng cho mình để nội dung hoàn thiện hơn nhé. Nào, chúng ta cùng lên đường thôi. Để hiểu được hành trình tìm về Vô Ưu Hương của Tần Mục, chúng ta buộc phải quay ngược kim đồng hồ về biến cố tàn khốc nhất lịch sử, được gọi là Duyên Khang Kiếp. Trong bản anime, có một câu nói đầy ám ảnh của quốc sư phu nhân mà cho đến nay vẫn khiến người nghe phải dùng mình suy ngẫm. Nếu như Duyên Khang bị diệt vong, các người có muốn gọi đó là Duyên Khang Kiếp hay không? 5 năm sau, thời điểm hiện tại, cuộc biến pháp vĩ đại của Duyên Khang cuối cùng đã đơm hoa kết trái. Tần Mục bằng thiên tài quân sự và nhãn quan tu luyện vô song đã khai phá ra Thiên Hà Thần Tạng, một đại thống nhất thần tạng, vượt xa thần kiều thần tạng cũ. Nhưng các đạo hữu có biết điều này có ý nghĩa gì không? Nó tương đương với một quả bom nguyên tử dội thẳng vào nền móng cai trị của cổ Thiên Đình. Nên biết rằng, toàn bộ trật tự, vũ trụ hiện tại đều nằm dưới sự thao túng tuyệt đối của cổ Thiên Đình. Tất cả thần kỳ, công pháp của chúng đều được xây dựng trên hệ thống thất đại thần tạng, truyền thống từ linh thai đến thần kiều. Việc Tần Mục vẽ lại bản đồ tu luyện không khác gì hành vi lật đổ ngai vàng của chư thần, và cái giá của sự nổi loạn luôn vô cùng đắt. Để trừ khử mầm mống phản nghịch ngay từ trong trứng nước, cổ Thiên Đình đã điều động đại quân áp cảnh, mang theo vũ khí tối thượng là Ngự Thiên Tôn, giáng lâm xuống Duyên Khang. Đứng trước sức mạnh thần quyền tối cao và tàn bạo ấy, Duyên Khang bé nhỏ hoàn toàn bất lực, kêu trời trời không thấu, gọi đất đất không thưa, phía sau là vực thẳm, trước mặt là lưỡi đao đồ sát. Nhưng chính trong thời khắc tăm tối nhất, khi nhân loại tưởng như đã chạm đáy của sự tuyệt vọng, thì những linh hồn vĩ đại nhất lại chọn cách tỏa sáng bằng cách tự thiêu rụi chính mình. Phải kể đến công lao to lớn của Đại Tôn, kẻ cả đời chỉ biết ẩn thân né tránh thế sự, sợ phiền phức hơn sợ khó khăn. Trong giây phút sinh tử của vương quốc, vị cường giả ấy đã chấp nhận đứng thẳng lưng, lấy thân mình làm lá chắn, dùng cả sinh mệnh để che chở cho chúng sinh. Còn có Lăng Hoàn đạo nhân ở Phong Đô, người luôn mơ ước chèo thuyền mấy trăm năm để tích góp đủ tiền mua nhà, cũng chọn rời khỏi cõi âm. Cuối cùng, ông chấp nhận để bản thân tan biến vào hư vô, hóa thành cát bụi giữa trời đất, chỉ để hộ tống các sĩ tử Duyên Khang chạy trốn. Sự hy sinh kiêu hùng ấy liệu có vô ích? May mắn thay, chư vị thiên tôn đứng đầu cổ Thiên Đình không phải là một khối sắt đồng lòng, kẻ mạnh luôn có lòng tham và thần minh cũng có tử huyệt chí mạng. Ngay trên bờ vực sụp đổ hoàn toàn, Tần Mục đã đánh đổi lợi ích với một vị thiên tôn trong số họ, từ đó tìm thấy một tia sinh cơ mong manh giữa vạn phần tuyệt vọng, nhưng cái giá phải trả lại vô cùng thê thảm. Tần Mục vốn là một ý thức riêng biệt được sinh ra sau khi Tần Phượng Thanh bị phong ấn, giờ đây, hắn buộc phải bóc tách hoàn toàn bản thân ra khỏi thể xác của Kaka. Mất đi hồn phách chống đỡ, thần thức của Tần Mục không ngừng tiêu tán cho đến khi hoàn toàn tan biến, chỉ còn lại một cái xác không hồn. Về phía Duyên Khang, triều đình buộc phải thiêu hủy toàn bộ điển tịch biến pháp, nghiêm cấm hậu thế đi theo con đường mới và phải khôi phục tổ chế trị quốc bằng tông phái. Họ phải kính lễ chư thần, giao nộp quyền đúc tiền cho thiên đình, bị cấm đúc tạo thần khí hạng nặng hay tự ý sửa đổi thần thông đạo pháp. Hàng năm hoàng đế Duyên Khang phải tổ chức đại tế, dập đầu tạ ơn trời, trong họ phải tiêu hủy mọi kỹ nghệ cất giấu riêng. Đau đớn hơn, nghi thức đại tế chính là sùng đồng nam đồng nữ để hiến tế cho thiên đình. Trong số 3 người dẫn đầu của cải cách, Duyên Khang biến pháp tam kiệt thì 2 người là Duyên Phong Đế và Duyên Khang Quốc sư tuy may mắn giữ được mạng sống, nhưng phải chịu cảnh giam cầm, cách ly hoàn toàn với thế giới suốt 200 năm ròng rã. Duyên Khang dường như đã lùi lại một bước rất dài, chìm vào thời kỳ tăm tối dưới gót giày của cổ Thiên Đình. Dẫu vậy, mồi lửa biến pháp vẫn chưa hoàn toàn tắt lịm, những nhân tài như Lâm Hiên, Vương Mộc Nhiên, Hư Sinh Hoa chính là những đốm lửa nhỏ được Tần Mục âm thầm bảo vệ, chờ ngày bùng cháy trở lại. Khi thần thức của Tần Mục chỉ còn là những mảnh vụn mỏng manh, sắp sửa tiêu tán hoàn toàn vào hư vô, thì một phép màu đã xuất hiện. Bằng trí tuệ siêu phàm, Tần Mục đã mượn vô lượng kiếp kinh của Đại Phạn Thiên Vương Phật để bước vào trạng thái nhập đạo trong mộng. Trong cõi mộng vô biên ấy, hắn phân hóa bản thân thành hàng ngàn hàng vạn phân thân, không ngừng mô phỏng và suy diễn hàng triệu viễn cảnh tương lai. Cuối cùng, hắn đã tìm ra một tia sinh cơ duy nhất trong tử cảnh, đó chính là hòa trộn lý niệm bất dịch thần thông của Lăng Thiên Tôn vào trong bá thể Tam Đan Công để bảo hộ linh thai của mình. Nên biết rằng, Lăng Thiên Tôn là người đầu tiên khai mở lục hợp thần tạng từ 1 triệu năm trước, thần thông của nàng có thể giữ cho trạng thái vật chất vẹn nguyên vĩnh hằng. Nhờ mượn được tuyệt kỹ nghịch thiên này, Tần Mục đã liên tục rèn giũa, tái tạo lại linh thai bị tổn thương, từ đó uẩn dưỡng ra một hồn phách hoàn toàn mới từ đống tro tàn. Tiếp theo, để bảo toàn mạng sống và tìm kiếm cơ hội phản kích, hắn quyết định tiến về cổ Thiên Đình. Tại sao hắn dám làm thế?
Bởi vì trong chuyến du hành ngược thời gian về thời đại Long Hán xa xưa, Tần Mục đã có công truyền pháp cho vạn thế, được chúng thần tôn sùng là Mục Thiên Tôn. Dù thực lực hiện tại của hắn đối với cổ thiên đình chỉ là một con kiến nhỏ bé, nhưng cái danh phận tôn quý vạn cổ này lại chính là một chiếc búa hộ mệnh khổng lồ. Kẻ địch dù căm ghét hắn thấu xương tủy, cũng tuyệt đối không một ai dám ra tay ngoài sáng. Thế nhưng, Tần Mục chưa bao giờ là kẻ chịu an phận, ngay tại xào huyệt kẻ thù, hắn vẫn ngang nhiên truyền bá tư tưởng biến pháp khắp nơi. Kiêng dè thân phận của hắn, các thế lực dù căm ghét cũng chẳng thể làm gì. Cuối cùng, vì không thể chịu đựng sự quậy phá này thêm nữa, các thiên tôn đã đẩy hắn dẫn binh tiến vào Thái Hư, một vùng di tích hung hiểm bậc nhất vũ trụ mà ngay cả cổ thiên đình cũng phải kiêng dè, hòng mượn tay hiểm cảnh để tiễn hắn đi mãi mãi. Nhưng chư thần không ngờ rằng, đây lại chính là bước đệm đưa Tần Mục đến gần hơn với tung tích của Vô Ưu Hương. Bước chân vào Thái Hư chi địa hoang tàn và lơ lửng giữa hư vô, Tần Mục phải đối mặt với vô vàn hiểm nguy dập dình. Nhưng tại đây, vận mệnh đã sắp đặt cho hắn cuộc hội ngộ định mệnh với Nhạc Đình Ca, đệ nhất thiên sư của cổ thiên đình. Dưới sự chỉ dẫn của vị ẩn sĩ này, Tần Mục đã tìm đến một tòa tế đàn nguy nga, sừng sững nơi rìa ngoài của lục địa Thái Hư. Trước mắt hắn là một cảnh tượng vô cùng tráng lệ, một cây cầu ánh sáng đứt đoạn, chập chờn dẫn sang bờ bên kia của cõi hư vô. Thế nhưng muốn bước qua cây cầu này, người đi phải chống chọi lại sức mạnh hủy diệt của hư không yên diệt, một loại năng lượng không gian có thể xé rách và phân rã mọi thực thể vật chất thành hư không. Chính vì sự đáng sợ này, ngay cả các thiên tôn tối cao cũng không dám khinh suất bước qua, nhưng Tần Mục thì khác. Trong tay hắn sở hữu bản vẽ của Bỉ Ngạn Phương Chu thần bí, cùng với khả năng quán tưởng vật chất độc nhất vô nhị từ hư không, dù chiếc thuyền tự tạo của hắn chưa đủ kiên cố để độc hành. Hắn đã vô cùng khéo léo mượn lực bằng cách bắt tay hợp tác với hai thế lực khổng lồ là Hư Thiên Tôn và Hỏa Thiên Tôn, cùng nhau đi tới điểm cuối của cây cầu hư không nguy hiểm kia. Tại điểm cuối của bờ vực, họ bắt gặp ba gian nhà tranh đơn sơ, tĩnh mịch do Nguyệt Thiên Tôn thiết lập. Đây chính là người phụ nữ huyền thoại đã khai mở Thất Tinh Thần Tạ từ triệu năm trước, một đồng minh đáng tin cậy của Tần Mục, hiện đang âm thầm ẩn cư trị thương. Ba gian nhà tranh này không đơn thuần là nơi trú chân, mà chính là một cánh cổng truyền tống, không gian được bảo mật bằng một chuỗi mật mã vô cùng phức tạp. Chỉ khi người đi đóng mở các cánh cửa theo đúng một trình tự chính xác, tuyệt đối thì mới có thể mở ra con đường tiến vào Vô Ưu Hương. Chỉ cần sai lệch 1 mm, kẻ bước vào sẽ ngay lập tức bị truyền tống đến những vùng đất tử địa không có lối về. Hư Thiên Tôn và Hỏa Thiên Tôn tự phụ thần thông quảng đại, nhưng vì không biết mật mã nên đã bị cơ quan đánh bật, truyền tống thẳng tới một cõi không gian vô cùng nguy hiểm. Trong khi đó, Tần Mục nhờ vào sợi dây liên kết huyết thống thần kỳ, cảm ứng được sự hướng dẫn của ca ca Tần Phượng Thanh đang chỉ điểm từ bên trong, hắn đã thực hiện chuẩn xác từng bước thao tác đóng mở cửa. Rốt cuộc thì cánh cổng không gian rộng mở, Tần Mục chính thức đặt chân vào mảnh đất huyền thoại Vô Ưu Hương. Thế nhưng, thế giới bên trong cánh cổng ấy có thực sự là một thiên đường yên bình như cái tên Vô Ưu? Sự thật là, thế giới chứa đựng Vô Ưu Hương thực chất có tên gọi là Bỉ Ngạn thế giới, vốn là một không gian độc lập do chủng tộc cổ xưa kỳ lạ mang tên Tạo Vật Chủ dùng ý chí và thần thức vĩ đại để kiến tạo nên. Năm xưa, Khai Hoàng Tần Nghiệp đã mượn mối ân tình sâu nặng của Vân Thiên Tôn đối với tộc Tạo Vật Chủ để tiến vào không gian này, xin một mảnh đất nhỏ chỉ vừa bằng một nơi cắm kiếm để dung thân. Thế nhưng, vị hoàng đế khai quốc này đã chơi một vố không được ngay thẳng cho lắm. Ngay khi được chấp thuận, Khai Hoàng đã phóng ra một thanh kiếm mang theo uy lực vô song, giải phóng toàn bộ Vô Ưu Hương vốn đang ẩn giấu bên trong kiếm ý, chiếm đoạt tới gần một nửa lãnh thổ của Bỉ Ngạn thế giới. Hành động mượn đất hóa chiếm đất này đã châm ngòi cho một cuộc chiến tranh tàn khốc, kéo dài suốt 2 vạn năm đằng đẵng giữa tộc Tạo Vật Chủ bản địa và cư dân Vô Ưu Hương. Chỉ đến khi Tần Mục xuất hiện bằng nhãn quang thời đại và tài ngoại giao xuất chúng, mối quan hệ căng thẳng như dương cung bạt kiếm này mới được hóa giải một cách êm đẹp. Cũng chính tại nơi đây, Tần Mục đã có cơ duyên gặp gỡ người con gái được mệnh danh là xinh đẹp nhất trong toàn bộ tác phẩm. Vẻ đẹp của nàng khiến Tần Mục say đắm ngay từ cái nhìn đầu tiên, nàng chính là Lão Uyển Thần Vương. Nếu các đạo hữu tò mò về nữ nhân này, hãy comment dưới phần bình luận cho mình biết nhé. Video đến đây là hết, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.